Truyện Kiều là quốc bảo của Việt Nam. Làm sao 1000 năm mình nô lệ Trung Quốc mà mình thoát ra khỏi, vì mình giữ được tiếng Việt. Dù họ học hành như thế nào, xem sách sử của Trung Quốc thế nào, mà về nhà như Nguyễn Du đó. Nguyễn Du làm 250 bài thơ bằng chữ Nho, nhưng tác phẩm ông để hết tất cả tâm huyết là Truyện Kiều, chứ không phải 250 bài thơ kia. Ông là người mà về cái văn hóa ngôn ngữ Trung Quốc rất am tường rồi. Nhưng mà khi ông ấy viết Truyện Kiều đó, tất cả cái kiến thức đó, cái thâm sâu đó của ông ấy về Nho giáo, Đạo giáo, Phật giáo đó, ông đúc kết lại, khiến cho một người bình dân Việt Nam chỉ đọc Truyện Kiều thôi cũng biết được phần mà tinh hoa nhất của nó. Truyện Kiều đó, có thể bị giới trí thức, giới tinh hoa, giới nghệ thuật vì thành kiến này, vì thành kiến nọ, vì đối đầu với Trung Quốc thành ra chê bỏ. Nhưng mà đối với cái người bình dân ấy, thì an ủi họ. Trong Truyện Kiều có câu nàng rằng những đấng tài hoa khác là thể phách, còn là tinh anh. Thế thì cái xác thịt này, cái xương cốt da này nó sẽ tiêu đi. Nhưng mà tinh hoa trong đầu óc của mình, trong cái tác phẩm của mình, trong cái tình tự của mình, trong cái tri thức của mình chia sẻ với đời thì nó sẽ còn. Sở dĩ hôm nay chúng ta nhắc đến Nguyễn Du bởi vì ông có cái tinh anh, và cái tinh anh nó để lại 200 năm nó không mất được. Chúng ta yêu quý, chúng ta học tiếng Việt rành rẽ. Bởi vì trong hơn 3.000 câu thơ, mỗi một câu thơ đó đều có điển tích, đều có văn liệu. Mở đầu Truyện Kiều ra, 100 năm trong cõi người ta, chữ tài, chữ mệnh khéo là ghét nhau. 100 năm trong cõi người ta là không phải Nguyễn Du đặt ra, cái này là điển cố của Trung Quốc. Cả một cái kho tàng văn học, văn hóa của Trung Quốc được Nguyễn Du cô đúc tinh luyện lại và trao tặng cho người dân Việt Nam.